Xin chào các bạn nhỏ. Hôm nay mình hướng dẫn các bạn lắp chiếc xe trộn bê tông này nhé. Xe có thùng đựng bê tông lớn. Thùng này có thể xoay được nhờ gối đỡ ở đây và hai con lăn phía sau. Khi có bê tông ở trong, thùng xoay liên tục để tránh bê tông bị hóa cứng. Bê tông chảy ra rơi xuống phễu này, sau đó theo máng chảy vào thùng xe phun bê tông. Xe có bộ che chắn hai bánh sau và có bộ khung này giúp trèo lên phía sau xe dễ dàng. Đã làm các bạn đợi lâu, lắp thôi. Các bạn nhớ đăng ký kênh để nhận được các video sớm nhất nhé. Và đây là các bạn đã yêu cầu mình lắp nhé. Cảm ơn các bạn. Đoạn này lắp khó, các bạn nhớ để ý kỹ nhé.